Thế nào rồi? Chị Hạnh không muốn gặp ông. Tôi phải gặp cô ấy. Tôi muốn biết chuyện gì đang xảy ra. Lần này á, ông có đánh chết tôi cũng không nói đâu. Sao? Đã về chưa? Ông ấy bảo ông ấy quyết gặp được chị thì mới về. Làm thế nào bây giờ? Mày cứ kể hết cho ông ấy. Kể hết? Đến em còn chẳng biết chị làm gì với ai thì biết cái gì mà kể hết. Mày cứ ra bảo tao có bầu với người ta. Cái gì? Đi đi. Mày cứ ra bảo tao có bầu với người ta. Cô nhắc lại xem nào. Mày cứ ra bảo tao có bầu với người ta. Thế Nghĩa có biết chuyện này không? Có biết chuyện này không? Đi về đi. Cút. Cút đi. Dù có bất kỳ chuyện gì xảy ra, anh cũng coi chuyện này là quá khứ. Nếu không phải là Nghĩa, theo cô là ai? Chắc cũng không phải người làng. Chắc phải ai ghê gớm lắm thì chị ấy mới cho. Dạ, không phải em nói thế đâu ạ. Cô hãy về nói với cô ấy rằng mọi chuyện với tôi vẫn bình thường. Tôi coi như không có chuyện gì xảy ra. Nhưng chị ấy sẽ không đến đây nữa đâu ạ. Nếu cô ấy không đến, tôi sẽ dẹp bỏ cái xưởng thêu này. Tôi sẽ tống cổ tất cả các cô ra đường. Chị đi đâu đây? Đi buồn. Ông Thu nói mọi chuyện vẫn như cũ. Nếu mà chị không đến xưởng thêu là ông sẽ tống cổ tất cả bọn em ra đường đấy. Này, ông ấy làm thật đấy. Chị muốn bọn em bị tống ra đường à? Ra đường đi buôn với tao. Tất cả mọi người, cút! Cút đi đây! Tôi đã làm gì sai? Tôi có tội gì? Hả? À, bảo với cô ấy, cô ấy sẽ không thoát được khỏi tay tôi đâu. Hay là anh lấy xe của anh, lai em đi tìm chị ấy. Không được khóc. Nước mắt chỉ làm mày không còn sáng suốt. Phải làm gì bây giờ? Số kiếp mình là như vậy sao? Phải làm sao bây giờ? Giá như không phải là vậy, mình đã coi ông ấy như một người cha. Ông trời ơi, sao ông lại đối với tôi như thế này?
tại sao đêm hôm đó lại xảy ra. Có phải do lòng hận thù của mình với Nghĩa, hay là sự đồng cảm trước một kẻ thất bại? Cô cứ ở đây để tôi ra nói chuyện. Hãy về với anh đi em. Em phải tự quyết định. Em xin anh đấy. Chị ấy đã một mình chống lại cả dòng họ để lấy anh Nghĩa. Tôi đã yêu cô ấy. Lần đầu tình yêu đến với tôi. Hãy giúp tôi, đừng để tôi mất cô ấy. Nhiều khe nhà ta mênh mông trắng tràn bốn bề.